Hello, xin chào tất cả các bạn đến với kênh Khoa học cùng tòi. Đây là chiếc máy khoan cầm tay mini mình vừa mới chế tạo xong. Giờ mình sẽ test thử nó. Khoan rất sướng luôn các bạn. Và mình sẽ test thử chế độ khoan mạch của nó. Nó rất ra tay luôn các bạn. Cái này cũng có thể dùng để làm các tấm xốp phong bách. Mình sẽ quan thử cái này trên một tấm nhôm. Sau khi dùng xong, bạn có thể tháo cái đầu chụp này ra và lắp kính quạt vào, dùng như một quạt bình thường.